Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi chia tay đồng bạn, Hoắc Vũ Hạo đã liền quay lại để cùng Nam Thu Thu đi tìm mẫu thân như lời hắn đã hứa. Tuy nhiên phải nói rằng Nam Thu Thu quá yếu, khi Vũ Hạo tìm thấy nàng thì phát hiện nàng đang bị một gã tả hồn sư khống chế. Vậy là nam chính của chúng ta đành phải ra tay giúp Thu Thu thoát khốn. Tiếp theo, cả hai nương theo dấu vết cũ đã tìm được nơi giam giữ Nam Thủy Thủy. Ngạc nhiên thay, bà không bị bạo hành hay tra tấn như những người khác, chỉ là bị nhốt trong địa lao mà thôi. Nam Thủy Thủy nói cho con gái biết Tam trưởng lão của Thánh Linh giáo là người quen cũ của bà. Khi xưa, hắn có tình cảm với bà, nhưng bà lại chọn cha của Thu Thu. Chính vì vậy, người kia đã vì bà mà sa đọa thành tà hồn sư. Không tốn quá nhiều thời gian, cả hai đã cứu được Nam Thủy Thủy. Thế nhưng, Vũ Hạo lại không lập tức rút lui mà nhất quyết đi đến khách sạn để đưa Phong Lăng đi cùng. Dù cho Nam Thu Thu đã nhắc nhở rằng tên đó trước đây cũng chẳng tốt đẹp gì, bị như thế cũng đáng, nhưng Hoắc Vũ Hạo vẫn kiên quyết đến đó. Chính vì hành động lần này đã dẫn đến hậu quả vô cùng nghiêm trọng. Hoắc Vũ Hạo đã suýt chút nữa mất mạng bởi vì bị chúng mai phục của Thánh Linh giáo. Cách đây không lâu, Vu nữ, cường giả hồn đấu la, đồng thời cũng là chị em song sinh với tả nữ, bị Hoắc Vũ Hạo lấy mạng, đã lần theo dấu vết của chị mình để tìm ra Phong Lăng. Thấy tên gia hỏa này đang nằm bất động, cô đã hạ linh hồn cấm chế trên người gã, đồng thời cùng hai phong hào đấu la của Thánh Linh giáo dẫn theo hàng trăm hồn đạo sư giăng bẫy, tạo ra thiên la địa võng để bắt Hoắc Vũ Hạo. Và đúng như dự tính, cá đã cắn câu, khi Hoắc Vũ Hạo đến khách sạn định mang Phong Lăng đi, hắn lập tức phát giác có gì đó không ổn. Vừa thông báo cho Thu Thu mau chóng rút lui thì thân thể Phong Lăng đã nổ tung thành vô số mảnh vụn, khói bụi cùng huyết nhục bắn ra tứ phía. Khi khói bụi tan đi, đội hình của Thánh Linh giáo cũng lộ diện. Hai phong hào đấu la cấp 92 và 93, Vu nữ, cường giả hồn đấu la cùng một đội quân lên tới hàng trăm người của hồn đạo sư đoàn. Nhìn thấy ba người, Tam trưởng lão lớn tiếng quát: "Bản lĩnh quả thực không nhỏ, với mấy tên sâu bọ các ngươi mà dám đến cứu người, vậy mà còn thành công nữa." Liếc mắt qua Hoắc Vũ Hạo, ông nói tiếp: "Ta không thể không bội phục ngươi, lúc ta bằng tuổi ngươi, nếu như có 5 phần bản lĩnh của ngươi thì cũng sẽ không để người khác cướp đi người yêu của mình." Nghe vậy, Nam Thủy Thủy cầu khẩn nói: "Bọn trẻ đều còn nhỏ, ngươi để chúng đi, ta sẽ ở lại với ngươi, cho dù ngươi có yêu cầu gì, ta cũng đều đồng ý." Tam trưởng lão cười lớn, ông lạnh giọng đáp: "Nếu là 25 năm trước cô nói với ta câu này, có lẽ ta sẽ rất mừng, nhưng hiện tại đã muộn rồi, ta muốn giữ lại cả hai người các ngươi, còn thằng nhóc kia, sinh tử của hắn không phải do ta quyết định." Lúc bấy giờ, Vu nữ mới quay qua hỏi tụ Hoắc Vũ Hạo vì dám hạ sát chị gái mình. Đối diện với lời chất vấn đó, hắn đáp rằng chị gái cô ra đi rất an yên, đối với cô ta, đó cũng là một sự giải thoát. Nói rồi, hắn cho Vu nữ xem lại hình ảnh chị gái mình trước lúc mất. Những hình ảnh đó thực sự khiến nàng xúc động. Nhân cơ hội đối phương đang bi thương, Hoắc Vũ Hạo đã cùng hai mẹ con Nam Thu Thu bỏ chạy. Thế nhưng, hành động của họ đã bị Tam trưởng lão phát hiện. Đám tà hồn sư lập tức nổi trận lôi đình, đối mặt với hai phong hào đấu la và một hồn đấu la, cộng thêm quân đoàn hồn đạo sư support. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo quả thật không có đường lui, điều duy nhất hắn có thể làm chính là liều mạng. Vào chính tại khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, một luồng ánh sáng kim sắc xuất hiện giữa không trung, khiến trận địa hồn đạo bị hủy diệt. Nương theo đó, một thân ảnh tuyệt diễm cũng liền xuất hiện. Nhìn thấy Vương Thu Nhi, Hoắc Vũ Hạo vô cùng thất kinh, hắn không rõ vì sao cô lại xuất hiện ở đây. Nhìn hắn, Thu Nhi chỉ kiên nghị đáp rằng là do nàng tình nguyện. Lúc này, kẻ địch cũng không cho bọn họ thời gian để tâm sự mà phát động công kích mãnh liệt, hai người chỉ có thể hợp lực để cùng nhau đối phó với nguy hiểm trước mắt. Ngay khi U Minh Trảm của U Minh Đấu La cùng phục thù chi hồn của Vu nữ phóng đến, Hoắc Vũ Hạo đã dùng đế kiếm băng cực vô song cùng linh hồn trùng kích đối chọi lại. Thế, U Minh kiếm, sức mạnh không gian cùng U Minh vạn nhận oanh kích ra, đòn sau lại càng mạnh hơn đòn trước gấp trăm ngàn lần. Ở phía đối diện, Vương Thu Nhi hóa thân thành Hoàng Kim Long thể, phóng thích ra Hoàng Kim Long quyền, che chắn trước mặt Hoắc Vũ Hạo. Thấy vậy, cảm giác tội lỗi trong lòng Hoắc Vũ Hạo lại dâng lên, hắn nợ Thu Nhi quá nhiều rồi, không thể để nàng liều mạng như vậy nữa. Hoắc Vũ Hạo liền đề xuất để nàng trở về Sử Lai Khắc tìm viện binh, còn hắn có cách để hấp dẫn sự chú ý của kẻ địch. Dứt lời, Hoắc Vũ Hạo lập tức thiêu đốt tinh thần chi hải của chính mình để thi triển Hạo Đông Tam Tuyệt. Sức mạnh bá đạo ấy đã đánh bại hồn đấu la Vu nữ, đồng thời đẩy lui hai vị phong hào đấu la. Cũng trong lúc này, cách đó không xa, Mã Tiểu Đào nhìn thấy dị tượng bên phía Nhật Thăng Thành thì chợt nóng lòng, nàng có cảm giác Hoắc Vũ Hạo đang gặp nguy hiểm. Sau 3 cách kinh diệm đó, 4 người Hoắc Vũ Hạo đã nắm được cơ hội chạy thoát khỏi Nhật Thăng Thành, nhưng sinh mạng của hắn lúc này cũng dần đi đến hồi kết. Đám người Thánh Linh giáo ổn định lại thân hình thì cũng vô cùng bàng hoàng, Vu nữ cũng phải thừa nhận rằng nếu công kích nhắm tới một mình nàng thì có lẽ nàng sẽ mất mạng. Kế đến, bọn họ không tiếp tục đuổi theo Hoắc Vũ Hạo nữa, vì biết chắc một khi thiêu đốt tinh thần chi hải thì hắn cũng chẳng sống được lâu. Liệu rằng số phận của Hoắc Vũ Hạo sẽ đi đâu về đâu? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.